Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn về một trong các cái vấn đề mà chúng ta rất hay gặp phải, đó chính là khởi động động cơ sao tam giác, ờ, khởi động động cơ cỡ lớn. Đấy, thì trong cái quá trình khởi động như vậy thì nó có rất nhiều phương pháp để khởi động một cái động cơ cỡ lớn, ví dụ như là sử dụng biến tần, ví dụ như là sử dụng khởi động mềm, và cái hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là khởi động động cơ 3 pha cỡ lớn bằng cái chế độ sao tam giác và có thêm điện trở. Thì mình sẽ lấy một cái con máy lén của Chiller trên để mà giới thiệu đến các bạn cái cách khởi động của nó. Thì cái động cơ này nó rơi vào khoảng độ 100 HP. Thì cái dòng làm việc của nó ở chế độ tam giác là 150A, và cái máy nén này thì nó khởi động, tổng thời gian khởi động của nó từ khoảng 6 cho đến khoảng 50 giây. Tuy nhiên thì theo mình thấy thực tế thì nó khởi động rất nhanh, chỉ khoảng độ 10 giây là nó đã khởi động xong rồi. Thì cái động cơ này, các cái bước khởi động của nó như thế nào thì mời các bạn cùng tìm hiểu nhé. Thì đầu tiên chúng ta phải nói đến các cái thiết bị, các cái linh kiện đi kèm, đó chính là đây là 3 cuộn dây của cái động cơ máy nén các bạn nhé. Đấy, 3 cuộn dây này, và cụm contactor 1K1. 1K1 nó làm nhiệm vụ cấp nguồn từ lưới vào cho cái động cơ này, và cụm 1K3 đây, 1K3 đây thì nó làm cái nhiệm vụ là nối sao, chạy chế độ sao, và 1K4 nó làm cái nhiệm vụ là nối sao, nối tam giác qua cái điện trở này, và cuối cùng là con contactor 1K2 nó làm nhiệm vụ là chạy nối động cơ ở chế độ tam giác. Thì cái động cơ này các bạn có một cái lưu ý, đó chính là nó làm việc ở chế độ tam giác với cái điện áp là 400V ở chế độ tam giác, còn chế độ sao là 690V thì nó mới khởi động được chế độ này. Vì lưới điện ở Việt Nam chúng ta nó là lưới 400V 3 pha. Thì quá trình khởi động nó diễn ra, bắt đầu là nó sẽ đóng con 1K1. Đấy các bạn. Đấy, nó đóng con 1K1 thì để thăm dò xem có cái dòng dò qua các cuộn dây này hay không. Thì nó đóng con contactor 1K1 khoảng độ 500 mili giây, tức là khoảng độ nửa giây. Thì khi mà không có dòng dò xuất hiện trên 3 pha này, bởi vì trên từng pha này sẽ gắn các con TI vào đây để nó đo cái tín hiệu dòng gửi về một cái bo, là bo khởi động. Khi không có dòng dò chạy qua thì nó tiếp tục cho khởi động, tiếp tục các cái bước tiếp theo. Còn khi mà xuất hiện dòng dò thì ngay lập tức nó sẽ báo lỗi và ngắt công motor ra. Đấy, thì khi mà không có dòng dò các bạn nhé, thì nó bắt đầu bước tiếp theo, đó chính là nó nhả con K1 ra và nó đóng con K3, tiếp tục thăm dò. Thì con K3 này nó thăm dò, nếu mà cũng có dòng thì nó sẽ báo lỗi, và không có dòng chạy qua các cuộn TI thì nó tiếp tục khởi động, tiếp tục qua các bước tiếp theo. Đó là khi nó đóng K3 sau khoảng 1 giây các bạn nhé. Sau khoảng 1 giây mà không xuất hiện dòng thì nó sẽ đóng ngay con K1 này lại. Và lúc này thì cái động cơ nó được nối sao. Ở chúng ta thì hay gọi là sao, tuy nhiên thì nước ngoài thì người ta gọi là Y nhé. Thì mình thấy cái chữ Y nó đúng hơn. Đấy, bởi vì đây các bạn, nó nối thế này.
Đấy, nó nối thế này. Bởi hai cái cụm công tơ là một K1 và một K3. Thì lúc này cái động cơ máy nén nó chạy với cái dòng khoảng gấp đôi cho đến gấp 3, gấp đôi cái dòng làm việc của máy nén. Nó rú lên làm việc bình thường ở chế độ tam giác. Đấy, và lúc này cái động cơ nó được hoạt động bởi chế độ sao đơn thuần. Đấy, thì khi mà bắt đầu có vòng tua ở chế độ sao các bạn nhé, thì nó tiếp tục đóng và đóng cái con 1K4 này lại. Khi mà chế độ sao đã chạy khoảng 1,6 giây sau, nếu mà một trong ba cái pha này mà không có dòng, hoặc dòng quá thấp hoặc quá cao, chênh lệch pha quá lớn, nó sẽ báo lỗi. Và nếu như ba cái pha này có cái dòng đều nhau, đấy, thì sau khoảng 1,6 giây không có dòng, nó sẽ báo lỗi. Và nếu mà không xảy ra quá trình lỗi thì nó tiếp tục khởi động bằng cách là nó cho chạy đến 85% cái dòng RNA của nó các bạn nhé. 85%. Khi mà đạt đến 85% cái dòng RNA đó thì nó sẽ đóng con 1K4 này lại. Đấy các bạn, nó đóng con 1K4 lại. 1K4 thì lúc này cái động cơ nó được mắc thêm con điện trở song song với cuộn dây vào. Đấy, nó mắc thêm cái cụm điện trở này vào các cái cuộn dây. Đấy, nhưng mà vẫn ở chế độ sao bạn. Đấy, sau khi mà nó nối con 1K4 vào, đấy, khoảng 100 mili giây, tức là chỉ nháy một phát thôi, nó sẽ mở con 1K3 này ra. Và lúc này cái động cơ nó được nối là cái động cơ nó sẽ được nối qua các cái điện trở. Nó chạy ở bắt đầu chuyển sang chế độ tam giác nhưng được nối qua các điện trở như thế này. Đấy, đây điện trở đây. Đấy. Và dưới này thế này. Đây. Đấy, và đây nó nối với các cái điện trở như này. Đấy, và đây cũng thế. Nó sẽ nối thành tam giác như này. Đây 3 pha. Đấy, thì lúc này cái động cơ nó sẽ được giảm xuống, tức là công suất của động cơ nó giảm xuống. Bởi vì nó nối thêm các con điện trở, nó làm tăng cái nội trở của cái động cơ này lên. Và cái dòng lúc này nó lại không tăng nhiều, nó sẽ tăng từ từ. Đấy. Khi mà có con điện trở này nối thêm vào, nó sẽ cái dòng nó sẽ không tăng, không vọt quá cao mà nó từ từ nó tăng. Đấy, thì sau khi mà nó nối con 1K4, nó nhả con 1K3, lúc này chạy chế độ tam giác bình thường các bạn nhé. Chạy chế độ tam giác mà có điện trở. Đấy, thì sau một khoảng thời gian là 260 giây, con K3 nó đóng, nó nhả 260 giây, 260 mini giây các bạn nhé. Tức là thời gian rất nhanh ấy. Thì nó bắt đầu nó đóng con K2 này lại. Và con K2 này nó sẽ nối qua con điện trở lại, nối tắt cái con điện trở này lại. Lúc này con điện trở này không còn tác dụng nữa. Và lúc này động cơ đã chạy hoàn toàn ở cái chế độ là tam giác. Đấy, chạy như này. Đấy, chạy vòng qua đây, vào đây. Và chạy tam giác bởi hai cụm công tơ K2 và K1. Đấy. Thì sau khi nó đóng con K2 lại thì nó sẽ nhả con 1K4 này ra. Đấy, nó nhả con 1K4 này ra. Và lúc này như các bạn nhìn thấy cái dòng điện nó sẽ chạy như thế. Và lúc này hoàn tất cái quá trình khởi động của cái động cơ máy nén này. Và
chế độ làm việc bình thường của nó được thiết lập, đó chính là chế độ chạy tam giác. Đấy, kết thúc toàn bộ quá trình khởi động thì nó sẽ giảm được rất là nhiều các cái dòng khởi động xuống, và các cái thời gian nó sẽ được tính toán dựa trên cái sự đo test của các kỹ sư của trên. Họ tính toán rất là kỹ để mà đưa ra các cái thời gian như vậy, thì để mà cái máy nén nó làm việc ở cái dòng ổn định và cái dòng khởi động thấp, bởi vì cái máy nén chiller nó có thể là khởi động nhiều lần trong một ngày. Khi đủ nhiệt độ thì nó sẽ cắt đi, và khi mà thiếu nó sẽ chạy, cho nên là cái quá trình khởi động này nó phải diễn ra một cách luật và nó tránh được các cái dòng mà khởi động lớn, nó sẽ gây ra hỏng hóc thiết bị. Đấy thì đấy là trên các cái hình để họ mô tả như vậy, và mình sẽ mời các bạn theo dõi cái video về cái quá trình khởi động thực tế như thế này. Đấy, xin mời các bạn. Đấy, xin chào các bạn nhé. Đây là cái bước cũng như là cái quá trình khởi động của một con máy nén chiller. Tôi sẽ bắt đầu bật để cho nó khởi động như thế nào nhé. Đấy, nó có 4 công tơ các bạn. Đấy, nó bắt đầu chạy rồi nhá. Nó bắt đầu khởi động quạt trước này. Đấy, con công tơ. Cái quá trình khởi động bây giờ nó kết thúc rồi. Thì vừa rồi là cái video về cách khởi động. Như các bạn đã thấy thì các cái con công tơ nó đóng rất nhanh, đóng và nhả rất là nhanh. Đấy, nó tính bằng mini giây thôi. Nó chỉ khởi động mất khoảng 6 đến 10 giây như vậy. Nó rất là nhanh. Đấy. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn thấy video mà có ích thì các bạn nhớ nhấn theo dõi kênh nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chúc các bạn thành công.